Xe bus đã đến Aeon Mall rồi nè các bạn ơi. Thì hôm nay Kim đi Aeon Mall Bình Dương Canary bằng cái dịch vụ xe bus miễn phí. Mình đi từ cái trạm BKMX Tower thì đi xuống Aeon Mall Bình Dương Canary thì mất khoảng 15 phút, hoàn toàn miễn phí nha. Nó có rất là nhiều trạm, mọi người có thể tham khảo thêm trên website của Aeon Mall Bình Dương Canary, cũng có thể xem ở các clip trước của mình có đăng á. Dịch vụ rất là tốt nha các bạn.